12 giờ sáng, tôi đang buồn ngủ. Bạn cùng phòng của tôi đột nhiên nói chuyện trong giấc ngủ. Đừng cãi nhau nữa được không? Người bạn cùng phòng khác lại nói mớ với giấc mơ của cô ta. Nói đi thì cô ta sẽ không cãi nhau nữa. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Tôi lập tức tỉnh dậy. Vội vàng làm đi. Cũng làm được. Và Thi Hương trên giường đối diện tôi. Tôi thấy Thi Hương cũng là một trạng thái ngu ngốc. Bạn vừa nghe thấy không? Tôi hỏi cô ta gật đầu. Nói là làm tôi giật mình. Họ đang nói chuyện trong giấc ngủ. Tôi thò đầu ra nhìn Ngô Mỹ Lệ, nói chắc là cô ta đang ngủ say. Thi Hương cũng kiểm tra rồi. Tôi sợ khóc thôi nói. Sợ khóc cũng không tỉnh. Có vẻ như hai người họ đã kết nối trong giấc mơ. Nói chuyện trong giấc ngủ cũng có thể nói chuyện được. Thật buồn cười, ngày mai phải hỏi thật kỹ. Họ đã có những giấc mơ gì? Tôi đang nói câu đó, không ngờ lại bị Ngô Mỹ Lệ làm gián đoạn. Đừng cãi nữa được không? Tôi và Thi Hương đồng thời sửng sốt. Khuôn mặt thú vị. Và điều kỳ lạ hơn nữa là hai đứa cũng nối tiếp một câu, rất hắn thì sẽ không cãi nhau nữa. Tôi há mồm, hoàn toàn tỉnh táo. Một cảm giác đáng sợ, tôi nghĩ thẳng vào đầu. Tất Thi Hương cũng vậy. Hắn cũng im lặng một lúc lâu sau. Tôi mới nhẹ giọng hỏi một câu, họ thật sự đang mơ sao? Không cho tôi ngủ. Tôi cũng không để họ ngủ. Thi Hương là một người nóng tính, trực tiếp đánh mắng liền đứng dậy, bước lên chiếc thang nhỏ ở cuối giường và đi xuống. Tôi còn do dự không biết có nên xuống giường không. Thi Hương không còn kiểm soát âm thanh nữa, đối với họ là một lời mắng mỏ. Cô ấy meo meo, tôi không quan tâm các bạn có giả vờ ngủ hay không. Đứng lên nói rõ cho tôi. Nếu không tối nay tôi không ngủ được. Còn nhìn giúp bạn ngủ ngon. Dậy đi, đừng bắt tôi làm thế. Nhưng điều kỳ lạ là hai người bọn họ lại hoàn toàn không nghe được sự tức giận của Thi Hương. Tôi thò đầu ra cẩn thận hỏi tình huống gì. Lúc đó Thi Hương đang đưa tay chạm vào Ngô Mỹ Lệ, sau đó mạnh mẽ lùi lại, như thể bị cái gì đó dọa. Nhẹ nhàng nói một câu. Hai người hình như hết hơi rồi. Đừng làm tôi sợ. Tôi sợ đến nỗi nhanh chóng bước ra khỏi giường. Hai người vừa mới nói chuyện rất tốt, làm sao có thể không thở được. Vốn là Thi Hương đang lửa giận, giờ đây như một đứa trẻ mắc sai lầm, đứng tại chỗ run rẩy. Nhưng khi tôi nhìn thấy khuôn mặt của Ngô Mỹ Lệ, tôi cũng đang ở đây, mặt hắn tái nhợt, không có máu, ngay cả môi cũng gần như trắng tinh. Chân mày chỉ rút, nó giống như bị đóng băng trong nhiều năm. Tình hình ở phía bên kia cũng giống hệt nhau. Tình huống này là gì? Tôi cũng hoảng sợ. Và tại thời điểm này, Thi Hương lại chỉ về hướng ban công hét lên. Nhìn xem đằng kia là cái gì? Tôi quay đầu nhìn. Trên ban công có một sinh vật kỳ lạ. Nhưng anh ta có một cái đầu người. Da anh ấy mịn màng và trắng như tuyết, mắt nhìn to như cáo, nhưng bên trong chỉ có màu trắng tinh khiết. Hắn cũng mở miệng ra chỗ cằm, thể hiện nụ cười đáng sợ của thế giới. Tôi lại bị sốc, bật đèn lên. Bật đèn lên đi, tôi sợ quá. Tôi đi 2 bước và ngồi 1 bước, nhưng không thể bật đèn. Không mở được, chuyện gì vậy? Mất điện à? Tôi muốn hét lên trong hội trường. Hãy thử nó trong hội trường. Tôi chạy lon ton vào hội trường để nhấn công tắc đèn, nhưng lại phát hiện một chút không sáng. Thi Hương càng gấp, vội vàng gọi tôi ra ngoài tìm người. Mở cửa ra. Bên cạnh công tắc đèn là cửa ký túc xá, chỉ cần mở cửa là được. Nhưng ngay lúc đó, trong đầu tôi như tia chớp lóe lên. Hắn đánh thức tôi dậy. Tôi không mở cửa, bởi vì tôi biết chỉ cần mở cửa tôi sẽ trả lời. Bởi vì tôi nhớ một câu hỏi kỳ lạ mà Hạ Động từng nói. Căn phòng này là mùa hè trước khi chúng tôi chuyển đến. Đã xảy ra một tai nạn kỳ lạ. Vài sinh viên thi tuyển sinh sau đại học ở lại trường sống ở tầng 2. Nhưng một đêm nọ, một trong những bạn học đã chọc giận nó trong ký túc xá. Tình trạng của cô ấy rất kỳ lạ. Không có vết thương nào trên người cô ta, cũng không có bệnh gì đột ngột. Nhưng cô ta đã bình yên ngã xuống trong ký túc xá của mình. Người ta nói rằng đây là một loại quỷ núi tên là Sơn Tiêu đang làm việc. Hắn là ác quỷ chuyên gặm nhấm linh hồn con người. Bạn học đó chính là bị ăn mòn linh hồn mà. Vì vậy, cô ta không có bất kỳ dấu vết bị thương nào trên cơ thể. Nhưng Sơn Tiêu không thể vô cớ vào phòng người, trừ khi con người mở cửa và cho hắn ta vào. Cho nên hắn có thể khiến người ta bị ảo giác, vô tình giúp hắn mở cửa. Mặc dù mùi lạ này thật không thể tin được, nhưng hóa ra những gì tôi vừa gặp là... Tôi phải nghĩ vậy. Bởi vì điểm mấu chốt là mở cửa ký túc xá. Mỗi cử động của Thi Hương như đang đẩy tôi ra ngoài. Cho đến khi tôi mở cửa, cô ấy không hề nghĩ đến việc gọi điện thoại giúp đỡ. Ví dụ như tìm giáo viên, như gọi cảnh sát.
Chỉ cần mở cửa phòng ngủ, vậy thì số tôi chắc xong rồi. Nói đến đây, tôi không thể không hét lên. Mà Thi Hương vẫn còn lo lắng sau lưng tôi, hỏi tôi, bạn đang nói cái gì? Mở cửa ra đi. Chúng ta sẽ chết nếu không mở cửa. Tôi giả vờ bình tĩnh nhìn Thi Hương, hỏi lại cô ta, hay bạn đến mở cửa? Thi Hương lại đứng tại chỗ. Bạn không thể mở cánh cửa này, đúng không? Tôi nhìn hắn. Về cơ bản có thể xác định chuyện này. Ngươi không phải là Thi Hương. Những gì vừa xảy ra cũng chỉ là ảo giác. Chỉ để tôi mở cửa. Nói xong đi. Hắn đột nhiên không vội như vậy nữa, chỉ đứng tại chỗ, khóe miệng nở ra một nụ cười kỳ lạ. Một khoảnh khắc, chỉ một khoảnh khắc, Thi Hương trước mắt sắp biến mất rồi. Thay thế là ba người bạn cùng phòng đã khống chế tôi đến chết. Chúng mạnh lắm. Tôi nằm trên mặt đất không thể cử động. Các người đang làm gì vậy? Tôi rất bối rối. Là Thi Hương vào cánh tay tôi, nói với tôi, bạn không thể nhấn được. Trông như một xác chết biết đi muốn mở cửa. Bạn có bị lừa không? Ở phía bên kia của tôi, nhấn tôi. Đột nhiên phản ứng lại, nói không đúng, cô ta nói rồi. Nó tỉnh rồi. Thi Hương hay nghi ngờ, hỏi lại. Thật à? Tôi cũng nhanh chóng giải thích, thật đấy. Tôi thực sự đã thức dậy. Tôi thừa nhận, tôi đã bị ảo giác. Nhưng tôi đã nhìn thấu rồi. Thực sự thế cũng có nghĩa là chắc cô ta không nói dối. Thân thể không bị thao túng của chúng ta nói chuyện, chỉ có thể dùng ảo giác để dẫn dắt chúng ta làm việc. Cho đến chắc là hắn đã tỉnh rồi. Mộ Mỹ Lệ lập tức nói các ngươi thả hắn lên. Tôi bảo vệ chủ nhân, đề phòng. Sau đó họ mới chậm rãi thả tôi ra. Cuối cùng chúng ta cũng có thể nói chuyện. Tôi ngay lập tức kể cho họ nghe những gì vừa trải qua. Và kể cho tôi nghe những gì đã xảy ra trong thực tế. Những gì họ nhìn thấy từ góc nhìn của họ. Tôi đột nhiên đứng dậy khỏi giường, đi qua như ác quỷ, bật đèn trong phòng ngủ và phòng khách lên. Cuối cùng tôi cũng đưa tay ra mở cửa ký túc xá. Cũng may chúng tôi thức dậy khi tôi bật đèn phòng ngủ. Gọi tên tôi cũng không trả lời. Họ sẽ biết mọi thứ không ổn. Vì vậy, ba người họ đã đuổi theo và kiểm soát tôi. Mỹ Lệ thở một hơi thở, nhưng may mắn là bạn cũng nhìn thấu quỹ đạo của Sơn Tiêu, không thực sự mở cửa. Nếu không tôi nghĩ chúng ta không có thời gian để ngăn chặn. Tôi không thể không hỏi, không phải nói không mở cửa là không sao sao? Tại sao tôi vẫn bị ảo giác? Hạ giải thích không mở cửa. Sơn Tiêu cũng có thể khiến chúng ta sinh ra ảo giác bình thường. Nhưng đã mở cửa, Sơn Tiêu có thể vào, kéo chúng ta vào cõi chết và ăn linh hồn của chúng ta trong đó. Về vùng đất thần chết, hang động mùa hè cũng từng nói với chúng tôi, đó là Sơn Tiêu để có thể thuận lợi ăn mòn linh hồn con người. Và những ảnh đẹp được thiết lập đặc biệt. Thi Hương hỏi lại cho nên bây giờ chỉ cần kiên quyết không mở cửa ký túc xá và kiên trì đến sáng, chúng ta sẽ an toàn, phải không? Mỹ Lệ, đợi một chút, thậm chí không cần trời sáng, chỉ cần qua 3 giờ sáng là được. Theo tôi biết, đêm khuya chỉ có thể hại người trước 3 giờ sáng. Người hâm mộ nói rằng điều đó thậm chí còn tốt hơn. Gần 1 giờ rồi, vậy thì chúng ta sẽ đợi ở đây đến 3 giờ sáng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, bởi vì tôi cũng đồng ý với cách làm này. Sau đó chúng tôi sẽ lặng lẽ chờ đợi. Nhưng không ai rời khỏi tầm nhìn của ai. Không biết bao lâu rồi, cuối cùng cũng đến lúc. Qua 3 giờ rồi, tinh thần tôi phấn chấn. Thi Hương cũng tê liệt đứng lên, nói cuối cùng cũng có thể ra ngoài. Mèo mèo, mở cửa ra, tôi không muốn ở trong ký túc xá này nữa. Tôi vội vàng đưa tay kéo tay nắm cửa. Nhưng trong khoảnh khắc chạm vào tay nắm cửa, trong lòng tôi đột nhiên lại có một cảm giác kỳ lạ. Tôi do dự. Tôi nhìn ba người bạn cùng phòng đầy kỳ vọng trong mắt, thử tính hỏi một câu như vậy, nếu không các bạn đến mở cửa. Và câu nói này, ánh sáng mong đợi trong mắt họ, nó biến mất ngay lập tức. Tôi không chỉ có lòng lạnh, thậm chí cả lông trên người cũng dựng lên. Tôi hoàn toàn chắc chắn, mọi thứ trước mắt vẫn là ảo giác. Bằng chứng tốt nhất là họ không thể mở cửa ký túc xá. Họ đang chờ tôi mở cửa. Sau khi bị tôi phát hiện, mọi thứ trước mắt nhanh chóng biến mất. Tôi đột nhiên tỉnh dậy và ngồi dậy khỏi giường. Trong khi đó, Thi Hương ở giường trên đối diện hắn cũng mạnh mẽ ngồi dậy. Nhưng tôi không nói chuyện với cô ta, bởi vì tôi vô thức tin rằng đây là một ảo giác hoàn toàn mới. Cho dù là Thi Hương hay người khác, tôi không nên để ý. Trong ảo giác lần trước, Sơn Tiêu suýt lừa tôi mở cửa ký túc xá. Ngay cả khi tôi thoát khỏi ảo giác kịp thời, vậy người của tôi cũng nên đứng ở cửa ký túc xá mới đúng. Nhưng giờ phút này tôi lại tỉnh dậy khỏi giường. Điều này đã có thể nói lên vấn đề rồi. Vì vậy, bất cứ điều gì xảy ra tiếp theo, tôi phải giữ vững bản thân mình, đừng bao giờ mở cửa phòng ngủ.
Lâu lắm rồi, tôi nghe thấy một câu, các bạn có phải đều tỉnh không? Đây là tiếng khóc của tôi. Là một người khác ở tầng dưới, Ngô Mỹ Lệ mở miệng trả lời. Vâng, vâng, Hương cũng trả lời. Tôi cũng trả lời. Nghe được. Mọi người đều lo lắng. Ngay lúc này, trong lòng tôi có một suy đoán không tốt. Chẳng lẽ các ngươi đều gặp phải chuyện kỳ lạ rồi sao? Là Hương cuối cùng cũng quay đầu nhìn tôi, nhưng vẫn không nói gì. Hay là để Mỹ Lệ trực tiếp nói? Nói đi. Tôi vừa trải qua một ảo giác khủng khiếp. 3 người các người đã dụ dỗ tôi mở cửa ký túc xá, bị tôi phát hiện rồi. Cuối cùng tôi kiên quyết không mở cửa, cho nên nói trực tiếp hơn một chút. Các bạn lúc này, tôi không tin ai cả. Tôi vẫn nghĩ các bạn là sản phẩm của ảo giác. Nếu vậy, xin đừng lãng phí thời gian. Tôi sẽ không nghe thêm bất kỳ gì làm tôi ngạc nhiên. Bởi vì những gì đã xảy ra với tôi cũng giống như bạn. Nhưng sau đó, chuyện nhớ lại đã xảy ra.